Ngươi thật sự khiến ta quá thất vọng. Kiếm đạo cỡ này mà cũng xứng trở thành thánh tử thánh địch sao? Rác rưởi. Tô Trường ca, ngươi chẳng qua chỉ dựa vào thiên phú thánh thể mới có được lực lượng nhục thân khủng bố như vậy. Nói kiếm đạo thiên phú của ta không được, ngươi thậm chí còn không thông nổi chút nào về kiếm đạo. Vậy ngươi là thứ gì? Ta không thông gì về kiếm đạo sao? Một con chim sẻ chỉ có thể bay trong rừng cũng dám ngông cuồng bàn chuyện thương rồi bay lượn trên cửu thiên. Thân là thần tử mà chỉ biết chút công phu miệng lưỡi này sao? Đúng là buồn cười. Nếu ngươi không phục như vậy, vậy Kim Ngọc, bổn thần tử sẽ cho ngươi biết thế nào mới là kiếm đạo chân chính. Trời, đây là kiếm khí. Thần tử đại nhân vậy mà đã nắm giữ kiếm khí, lại còn không phải kiếm khí bình thường. Vật thần kiếm ý, nhất niệm thần ma, kiếm hòa đồng thần, kiếm lai. Cái này, rốt cuộc đây là hạ kiếm ý gì? Vậy mà đã ảnh hưởng đến cả diễn võ trường. Nhiều năm như vậy rồi mà chưa từng xuất hiện cảnh tượng như thế này. Ta chỉ là học được chút da lông của kiếm đạo mà thôi. Khiến chư vị chê cười rồi. Mật mã thế này còn không bằng kiêu ngạo hơn một chút. Khiêm tốn như vậy làm chúng ta trông như phế vật vậy. Ta đã nói rồi, ngươi của thật rất yếu. Bây giờ ta đã chứng minh cho ngươi xem rồi. Nhưng bây giờ ta lại cảm thấy ngươi còn yếu hơn cả những gì ta đã nói. Còn yếu hơn nữa. Ta cảm thấy lời này của thần tử không sai. Một kích vừa rồi, hắn chỉ sử dụng một chút kiếm khí mà thôi. Nếu thật sự vận dụng, hoàn toàn có thể nghiền thánh tử thành bột mịn trong nháy mắt. Nhưng kiếm tu tiên thiên thánh đã thoái lui. Thật là chưa từng nghe thấy cái đó. Kiếm khí đó vô cùng không đơn giản. Hơn nữa trong chiêu thức còn kèm theo đạo lý trì âm trì dương. Phải biết rằng trì âm trì dương vốn dĩ là mâu thuẫn lẫn nhau. Thế nhưng hiện giờ lại bị một người đồng thời nắm giữ. Trái với quy tắc thiên địa. Trường ca đã không chỉ một lần mang đến cho chúng ta bất ngờ rồi. Ta lại cảm thấy chuyện này nằm trong tình lý. Tiên tri đã nội không kiến nghĩa, thậm chí còn đã có được một tia tiên tri. Loại kiến nghĩa khủng bố này là không thể xuất hiện trong thế giới thấp kém này. Chàng ca, người rốt cuộc còn có bao nhiêu mệnh? Tiên thái quá độ lâu xa rồi. Năm đó tiên lộ bị phong, ngoại trừ đám thuộc hạ của vị thần kia, cùng một nhóm tế ti trung thành nhất. Mọi tiên đế trên đời đều vì bị ý chí vũ trụ bài xích mà bị ép phải áp chế tu 6 xuống đại địa. Là ánh sáng hy vọng thuộc về thánh địa ta. Nhất định sẽ chiếu rọi trên thế giới chân chính hoàn chỉnh. Chỉ cần phá vỡ tuyến lộ, chúng ta sẽ có thể cùng trở về đỉnh phong tiên địa, đặt chân tới cảnh giới đó. Thần tử đại nhân, chờ một chút. Sao nào, ngươi cũng muốn cãi cọ với ta sao? Vật đại nhân có được, Tâm Nghiên không dám mơ tưởng. Theo ta được biết, nữ tử hẳn là không thích hợp dùng huyền hoàng vân thiết để tu luyện đâu nhỉ. Gia phụ lúc còn trẻ, do đột phá mà để lại ẩn họa đại đạo. Hiện giờ chủ yếu chỉ còn thiếu huyền hoàng vân thiết. Tâm Nghiên vì thế mới muốn có thêm một ít. Vô ý mạo phạm thần tử, xin thần tử đại nhân chớ trách. Nếu thần tử đại nhân nguyện ý nhượng lại huyền hoàng vân thiết, thất gia nguyện ý trả cái giá tương xứng. Thôi được. Trước tiên cứ ghi chuyện này lại, coi như người thiếu ta, sau này ta còn nhớ thì trả nợ. Đa tạ thần tử, thất gia cảm kích vô cùng. Sao ta lại ở đây? Được rồi, cảm giác thế nào? Sau trận chiến trước đó, ngươi có thu hoạch gì không? Tô Thần ca chẳng qua chỉ là ỷ vào tiên thiên thánh thể của mình mà thôi, cũng không biết đã gặp phải vận cướp chó gì, lại còn thức tỉnh giới dịch. Nếu đổi lại là ta cũng vậy. Khai Hà, ngươi từ khi nào trở nên như vậy rồi? Thất bại cũng không đáng sợ, chỉ kẻ yếu mới để ý đến sớm muộn. Nhưng Tô Trường ca hắn minh chính là Trường ca thần tử, là thần tử của Quy Nguyên Thánh Địa ta. Hết lần này đến lần khác gọi thẳng toàn danh của Trường ca thần tử. Rốt cuộc còn có phải thánh tử của thánh địa hay không? Ngươi vẫn không muốn tự kiểm điểm sao?
Ra khỏi thang phô, còn xin sư phụ chớ trách. Khai Hà, ta khuyên người tốt nhất nên thu lại lòng báo thù. Nếu không, một khi thần tử thật sự quyết định ra tay với ngươi, vi sư cũng không giúp được ngươi. Các lão tổ của thánh địa đã sớm nhất trí đồng ý. Toàn bộ tầng cao thánh địa đều sẽ tuân theo ý chí của thần tử. Chỗ thần tử chỉ tới chính là hướng đi của thánh địa. Nếu ngươi cứng đối cứng với hắn, cái thánh tử như ngươi ngay cả dám cũng không tính. Hắn thậm chí không cần tự mình ra tay, ngươi sẽ bị trực tiếp trấn áp. Nhi à, sáu sư cũng là vì tốt cho ngươi. Thần thù xa không chỉ đơn giản như thiên phủ thánh thể vậy đâu. Hắn còn được thiên đạo ban phúc, là người được thiên mệnh quy về. Được thiên đạo ban phúc, là người được thiên mệnh quy về. Tiền đồ tương lai không thể hạn lượng. Một nhân vật truyền kỳ như vậy, lại thật sự là cái Tô Trường Ca đó. Vậy thì đã sao? Ta là thánh tử. Chuyện hôm nay suốt đời khó quên. Tô Trường Ca, ngươi cứ chờ đấy. Cho dù thiên phủ kiếm đạo của ngươi có cao hơn nữa, nhưng so với Lạc Hà Kiếm Tông, ngươi vẫn chưa đủ tư cách. Trường ca, chuyện hôm qua ở Quế Viên Dạ Võ Trường ta đều đã nghe nói rồi. Không thể không nói, ngươi thật sự có phong thái của thần tử. Thánh chủ quá khen. Ta biết thiên phú kiếm đạo của ngươi cũng không thua kém thiên phú nhục thân của ngươi, cho nên lão tổ bí mật bảo ta giao cho ngươi môn kiếm quyết truyền từ thượng cổ này. Đây là kiếm quyết do một vị tiền bối thánh địa thời thượng cổ để lại. Ông ấy cũng từng là một vị đại năng kiếm đạo, cả đời si mê kiếm đạo. Môn kiếm quyết này là thứ hắn cùng Hóa Thiên lưu lại, tên là Nhất Kiếm Âm Dương. Nghe nói môn kiếm quyết này là pháp môn thiên nhân, nhưng vị tiền bối kia ra đi quá vội vàng, cho nên thứ để lại chỉ là tan phiến. Tuy rằng chỉ là bản thiếu sót, nhưng ở Bắc Minh đạo vực này cũng có thể coi là một môn công pháp đứng đầu. Nếu ngươi có thể tu luyện đến đại thành, biết đâu có thể từ đó cảm nhận được một tia tiên ý. Đã kiểm tra được nhiệm vụ mới. Lựa chọn 1, yêu cầu đổi lấy công pháp khác. Phần thưởng Sơn Hà Đồ. Lựa chọn 2, nhận lấy công pháp này. Phần thưởng một kiện y điều bản hoàn chỉnh. Kiện y điều bản hoàn chỉnh, vậy chẳng phải là tiên pháp sao? Nếu ngươi không muốn, thánh chủ, cứ môn công pháp này đi. Gấp không chờ nổi như vậy sao? Nhưng môn công pháp này, ngay cả ta cũng đã tu luyện 10 năm. 10 năm mới hơi có thành tựu. Đến lúc đó hắn nhất định sẽ chủ động tới tìm ta, hỏi môn công pháp này phải tu luyện thế nào. Đến khi đó, ta còn có thể mài mòn nhuệ khí của tiểu tử này, để hắn biết, ta, vị thánh chủ này, thật ra cũng là thiên phú dị bẩm. Nhất Kiếm Âm Dương bản hoàn chỉnh, một vị đại năng kiếm đạo vô danh, là sáng tạo cả đời của ngươi. Chỉ cần một chiêu chế địch, một kiếm phá vạn pháp, một kiếm tường thực hệ, một kiếm phá vạn pháp, bất kỳ thứ lòe loẹt hoa mỹ nào, ta chỉ cần một kiếm. Một kiếm, âm dương, ta dượng, địch tập. Bà nội nói chứ, kẻ nào không sợ chết dám đánh tới Quy Nguyên Thánh Địa của ta vậy? Mẹ kiếp, ta đang tắm được nửa chừng đã chạy ra rồi, quần còn chưa kịp mặc nữa. Cái này đã học được rồi sao? Mới chỉ qua, bao lâu mà đã học được rồi? Mẹ nó rốt cuộc còn có phải người không? Trường ca, ngươi. Thánh chủ, ngài tới thật đúng lúc. Ta cảm thấy uy thế của một kiếm vừa rồi vẫn còn thiếu một chút gì đó. Không biết ngài có thể giúp ta đề thăng một chút không? Như vậy mà vẫn là người sao? Còn có vương pháp sao? Chưa tới một ngày, đã tu luyện đến cảnh giới như vậy. Vậy ta tính là gì? Thánh chủ, có lẽ là vừa rồi ta không dùng binh khí của chính mình, cho nên uy thế vẫn còn kém một chút. Đúng vậy, Trường ca. Giữa ngươi và ta vẫn còn khoảng cách rất lớn, nhưng ta tin ngươi nhất định sẽ vượt qua ta. Ngươi cứ dùng binh khí thử xem đi, dùng ra thực lực chân chính, đừng lại làm bổn tọa thất vọng nữa. Khoảng cách giữa người với người sao lại lớn đến thế chứ? Nhớ lại bóng dáng chạy dưới ánh chiều tà kia, đó là thanh xuân đã mất của ta rồi. Thánh Thương, tới đi.
ngàn vạn lần đừng để ta thất vọng. Thứ này không đơn giản anh. Đây là... Triển sắc liệt một phương không gian. Trường ca, tốt nhất ngươi nên cho ta một lời giải thích. Hôm nay đâm thủng cả trời, ngày mai có phải sẽ trực tiếp lật cả thánh địa lên không? Thánh chủ, vừa rồi ta rõ ràng là cố ý diễn thị cho ngài mà. Ngài không thể thấy chết mà không cứu đâu. Cái gì mà diễn thị cho ta? Trường ca, tôi còn trẻ như vậy, sao ngươi có thể nói dối chứ? Làm ra động tĩnh lớn như vậy, nếu dọa đệ tử thì làm sao đây? Thật là khiến người ta không cẩn thận. Cái đó, ta còn có chút việc, đi trước đây. Trường ca, ngươi cứ nói xem, rốt cuộc là xảy ra chuyện gì? Thì ra, là như vậy. Trường ca, thanh kiếm của ngươi cứ để ta xem thử. Mời lão tổ xem qua. Lão tổ, ngài. Trường ca, thanh kiếm này rốt cuộc từ đâu mà có? Khải bẩm lão tổ, thanh kiếm này từ sau khi ta giác tỉnh thánh thể, liền từ trong huyết mạch của ta mà sinh ra. Thác Quân, không cần truy cứu chuyện này nữa. Trường ca, ta bây giờ sắp xếp một chút chuyện tiếp theo của ngươi. Lão thất, nhưng mà... Lão cửu, đây là sự an bài của vị kia, ngươi rời đi trước đi. Trường ca, ta đã nghe nói rồi, ngươi muốn tôi luyện bản thân. Nhà mốc trường đối với ngươi mà nói đã không còn chút ý nghĩa nào nữa. Nhưng ở trong thánh địa của ta có thiên cơ lâu, tổng cộng chia làm 9 tầng. Mỗi tầng đều thiết lập những khảo nghiệm khác nhau, có thể dựa vào thiên phú của chính mình tiến hành xông ải. Nơi đó mới là chỗ thích hợp để ngươi xông xáo. Trường ca hiểu rồi, nhưng lão tổ, vì sao vừa rồi Phá Quân lão tổ lại? Ta biết hành sáu vừa rồi của Phá Quân đã khiến ngươi có rất nhiều nghi hoặc, nhưng hãy tin ta, Trường ca, tu sáu hiện tại của ngươi không thích hợp để biết những chuyện này. Đợi tương lai ngươi trưởng thành thành một phương cường giả, ta sẽ đích thân nói cho ngươi đáp án. Vâng, Trường ca đã hiểu rồi. Nếu thanh kiếm trong tay hắn thật sự là một trong 4 thanh kiếm, chỉ sợ đã sớm bị đám đại tế ti kia phát giác rồi. Thần tử muốn lên Thiên Cực Lâu, các người đoán xem thần tử có thể lên được mấy tầng? Thiên Cực Lâu, Cửu Trọng Điền, một tầng là một trọng thiên, mỗi trọng thiên đều có lỗ lớn, càng lên cao, áp lực lại càng tăng lên theo cấp số nhân. Rất nhiều thánh tử của thánh địa đều ở tầng thứ 5, ngay cả thánh tử Gia Linh Điền đứng đầu cũng chỉ tới tầng thứ 7. Số tầng có thể leo lên trong lần này càng cao càng đại biểu cho tiềm lực càng lớn. Còn có một truyền thuyết, nghe đồn còn có tầng thứ 10. Nếu có người leo lên được, nghe nói thiên tế bi sẽ xuất hiện, lưu lại tên của mình ở trên đó, có thể biết được tiền đồ vận mệnh của chính mình. Có chút thú vị đấy, dám dùng trời để đặt tên, vậy thì để xem rốt cuộc thế nào. Lão chủ nhân, được rồi, hiện tại ta đã cảm nhận được, không còn khí tức của sự tồn tại kia nữa rồi. Mê mơ, vậy thì tốt. Lão chủ nhân, thương thế của ngài không đáng ngại. Thật ra căn bản chẳng có ảnh hưởng gì với ta. Trạng thái ốm yếu bệnh tật trước đó cũng chỉ là giả vờ cho kẻ đó xem thôi, chỉ để khiến hắn thả lòng cảnh giác mà thôi. Ngươi biết thân phận của cái bóng đen đó sao? Vậy mà có thể ngụy trang thành thiên hạt. Tuy lúc giả dạng sơ hở chồng chất đã bị ta phát giác, nhưng thực lực của hắn lại vượt ngoài dữ liệu của ta. Lão chủ nhiệm, dòng thời gian hiện nay cách thời đại của ngài đã 1 năm rất lâu rồi. Nếu ta nhớ không lầm, ở thời đại này đã xảy ra quá nhiều chuyện. Đại thế giới hoàn chỉnh ngày xưa đã vỡ nát, cách cục thiên địa bị phân hóa thành 3000 đảo vực. Về sau lại có một cường giả tự xưng là thần, từ ngoài vực mà đến phong tỏa lộ tuyến, dẫn đến thiên địa nhất trí, không cho phép trên đời tiếp tục tồn tại cường giả cảnh tiên đế. Sau đó... Ai? Cút ra đây! Vị mỹ nữ này quý tâm rồi.
Đã kiểm tra thấy nhiệm vụ lựa chọn mới. Lựa chọn 1, leo lên tầng thứ 5 của Thiên Tế Lâu. Phần thưởng, Họa Long Mọc Tượng Cương. Lựa chọn 2, leo lên tầng thứ 9 của Thiên Tế Lâu. Phần thưởng, Nhược Thủy Tam Thiên Tuyệt. Lựa chọn 3, leo lên tầng thứ 10 của Thiên Tế Lâu. Phần thưởng, một lần rút thưởng may mắn. Đây là lần đầu tiên xuất hiện lựa chọn rút thưởng may mắn đấy. Biết đâu sẽ có thu hoạch ngoài dự liệu. Ta tuyệt đối không thể bỏ lỡ chuyện này. Lúc đi học phải leo cầu thang, xuyên không rồi mà vẫn phải leo cầu thang. Mới chỉ leo đến tầng thứ 7, vậy mà đã cảm thấy một tia khó khăn rồi. Nếu vận dụng lực lượng của tử phù, có phải sẽ nhẹ nhõm hơn một chút không? Sao lại không còn bậc thang đi lên nữa? Xem ra khảo nghiệm của tầng này là nhằm vào thần hải của người tu luyện. Nếu không thể hoàn mỹ nắm giữ thần hải của bản thân, sẽ bị cố lực lượng này quấy loạn, từ đó dẫn đến khí tức của ta bất ổn, mất đi tư cách sống ngoài. Xem ra như vậy thì tầng thứ 8 hẳn là có liên quan đến đạo đài. Thần tử sắp bắt đầu khiêu chiến tầng thứ 8 rồi. Đệ nhất thánh tử Linh Thiên chính là bại ở tầng này. Thần tử có thể thành công không? Có chút ý tứ. Tiên Thiên Thánh Thể đạo bội, còn có kiến nghị của tiên tri nhất Quy Nguyên Thánh Địa cuối cùng cũng xuất hiện một kẻ nghịch thiên rồi. Có điều tiểu gia hỏa muốn đến tầng thứ 10 thì phải xem người có bản sự đó hay không. Ta sao ta lại cảm thấy sau lưng lạnh toát thế này? Đúng là khá mẫn cảm. Nhưng đáng tiếc, vẫn chưa đủ cao. Không ngờ tên tiểu tử này bảo bối cũng không ít. Nghe cha đi. Vậy mà có thể đánh xuyên Thiên Thải Lâu. Thú vị, quá thú vị. Tiểu gia hòa, ta đợi ngươi đã lâu rồi. Văn bối Tô Trường Ca bái kiến tiền bối. Tiểu gia hòa, ngươi có biết ta là người phương nào không? Vạn bối tuy không biết, nhưng có thể cảm nhận được tiền bối thần võ bất phàm. Mẹ nói chứ, minh minh ta mới là nhân vật chính, vì sao còn phải xem người khác ra ai chứ? Vô Danh Thái Hư chân nhân, theo lý mà nói, ta cũng không phải người của thế giới này, ta đến từ phía trên, lẽ nào là chỉ thượng giới? Theo sự hiểu biết của ta, tất cả mọi người đều gọi nơi đó là tiên vực. Nếu tiền bối đến từ nơi đó, vì sao lại ở trong thiên giới lâu này? Tiền bối không muốn trở về sao? Trở về ư? Ta còn trở về được mảnh đất đó sao? Từ sau đại chiến năm đó, đã qua vô số kỷ nguyên, ngay cả tiên vực liệu có thật sự còn tồn tại hay không cũng là điều chưa biết. Ta đã sớm mất đi phần lớn lực lượng, đã không còn năng lực trở về nữa rồi. Nếu nói thế giới này, ngày sau nếu có người có thể rời đến tiên vực, người đó chỉ có thể là ngươi. Ta không sai, tiềm lực của ngươi có thể sánh ngang với một vài thiên kiêu tiên vực năm đó. Sau khi tiên lộ bị người ta cố ý phong tỏa, chỉ cần có người có thiên phù sánh ngang chân tiên chi tử đi trước đến nơi phong ấn, thì có thể một lần nữa đả thông thông lộ, thay đổi thế giới này. Thế giới này người sở hữu tư chất của chân tiên chi tử, ta chỉ phát hiện ra một mình ngươi. Nếu đã như vậy, các ngươi trực tiếp đưa ta đến nơi phong ấn, đả thông chẳng phải là được rồi sao? Vậy thì ngươi nghĩ quá đơn giản rồi. Thông lộ bị phong, một hậu của khác gây ra,
chính là thời gian ở nơi đáy lòng chúng ta. Phá Quyên Lâu mà ngươi từng thấy cũng từng là cường giả tiên địa tấn. Cuối cùng bởi vì chuyện này khiến tu sáu bị áp chế xuống đại địa giới. Mà điều tuyệt vọng hơn là thông lộ đối với nơi phong ấn chỉ có người từ tiên địa tẫn trở lên mới có thể tiến vào. Đủ để não hổ bác. Vậy chuyện này nên làm thế nào? Thủ đoạn bình thường đương nhiên là tử cục vô giải, cho nên để phá cục, Quy Nguyên Thánh Địa đi chính là một con đường khác. Nhưng đối với ngươi, ta sẽ sắp xếp cho ngươi con đường thứ ba. Đây là bí sự cất giấu rất sâu, là chìa khóa để mở ra Thanh Đồng Thần Điện. Thanh Đồng Thần Điện, đó là thứ gì? Rất xin lỗi, ký ức của ta đã còn sót lại không bao nhiêu. Ta chỉ có thể nói cho ngươi, trong đó có thứ vô cùng quan trọng. Sau này ngươi nhất định phải đi. Thực lực của ngươi về cơ bản đã ổn định rồi. Ta kiến nghị tiếp theo, ngươi có thể đi ra thế giới bên ngoài lịch luyện. Vị mỹ nữ này quý tính là gì vậy? Lục Trường Sinh. Đệt, hắn sao lại nhận ra ta rồi? Lẽ nào là món nợ phong lưu thiếu lúc nào đó sao? Xin tiền bối yên tâm, ta nhất định hoàn thành phó thác của tiền bối. Không tệ, người trẻ tuổi rất có giác ngộ. Nhìn tiểu tử ngươi rất thuận mắt, cho ngươi thêm một thứ tốt nữa vậy. Cổ thần tiên ngọc có thể giúp người ngã đỡ 3 lần công kích thánh hồn. Đa tạ tiền bối ban cho. Đã nhiều năm không ra ngoài rồi, nhân cơ hội này vừa hay, đi xem thế giới bên ngoài một chút. Thần tử đại nhân thành công rồi, thiên tế bi giáng thế, tiên đạo bảo vật trong truyền thuyết, có thể nhìn thấu tiền đồ vận mệnh của một người. Thần tử có thiên phú như vậy, nhất định là nhân vật đỉnh tiêm. Tấm bia đá dự đoán tiền đồ khí vận, ta ngược lại muốn xem thử rốt cuộc có sâu xa như lời nói hay không. Thiên tế bi, đây là sắp vỡ rồi sao? Mà ta mới chỉ viết một chữ thôi mà, như vậy mà đã không thể chịu đựng nổi. Tiên tế bi do Tiên Nguyệt lưu truyền lại, vậy mà lại vì một chữ mà vỡ nát. Chẳng lẽ Tiên Ngọc trước kia từng có một truyền thuyết cổ xưa về thiên tế bi, nếu thành tựu tương lai của một người vượt xa thời gian, thiên tế bi sẽ không thể chịu đựng cố vận mệnh nhân của này. Ngay cả thiên đạo cũng không dám dính nhiễm. Loại người này được gọi là truyền thuyết cấm kỵ. Tiểu tử khá lắm, xem ra như vậy, những chuyện ta sắp xếp cho ngươi đều có vẻ thừa thãi rồi. Loại người như ngươi ắt sẽ coi thường mọi chướng ngại, cuối cùng trở thành vạn cổ tối cường. Không tệ, đợi đã, hắn chẳng lẽ còn muốn khắc chữ thứ hai? Ta thật sự phục rồi, không cho ta khắc thì thôi không cho khắc vậy, thế mà còn đá ta một cước. Thận hư giàu hoạt, không đúng, Thái hư chân nhân. Đúng rồi, đã đến lúc nhận phần thưởng của ta rồi. Rút thưởng may mắn, không biết sẽ ra thứ tốt gì đây. Hệ thống, trả lời ta, đây là thứ mà rút thưởng may mắn có thể rút ra sao? Một tấm bản đồ rách không trọn vẹn. Cho dù người rút ra một tấm bản đồ kho báu hoàn chỉnh, ta cũng chấp nhận. Nhưng tại sao trong đó con mẹ nó lại có thể rút ra cái thứ này? Túc chủ à, oan uổng quá. Những thứ này đều là khi rút thưởng may mắn ra đời, tự động được trói buộc vào. Ta cũng không sửa được mà. Vậy ngươi không thể đổi cho ta một phần thưởng khác sao? Không được đâu, túc chủ. Mọi phần thưởng của lựa chọn đều được cố định sẵn. Đồng thời ta chỉ phụ trách phát nhiệm vụ vào thời gian đặc biệt mà thôi. Thôi bỏ đi, không trông cậy vào ngươi. Vậy ngươi nói cho ta biết thông tin chi tiết của tấm bản đồ tàn khuyết này đi. Tu 6 của túc chủ quá thấp, không có quyền hạn để biết. Đồ chó. Cắt đi trước vậy, đợi sau này cảnh giới cao hơn chút rồi lại lấy ra có thể xem. Được đưa vào tinh vân rút thưởng. Theo lý mà nói đều không phải phế vật. Thái hư chân nhân nói đúng, ta cũng nên ra thế giới bên ngoài đi một chuyến. Đợi ta bế quan thêm một lần kết thúc rồi sẽ xuất phát. Mê mông, cũng không tệ. Kỳ quái, hôm nay thánh địa sao lại náo nhiệt như vậy? Ta cũng đâu có để lộ ý định muốn ra ngoài đâu. Đệt, thần tử đại nhân, ngài dọa ta nhảy dựng một cái. Thần tử đại nhân ngài cũng biết ăn ba phải sao? Ta biết khoảng thời gian này ngài vẫn luôn bế quan, cho nên không rõ đã xảy ra chuyện gì.
Vậy được, thần tử đại nhân, ta sẽ kể cho ngài nghe. Hôm nay mọi người sở dĩ sôi trào như vậy, chủ yếu là có liên quan đến thánh nữ của thánh địa là Vân Tầm Nhãn. Nàng từng có một vị hôn phu tên là Mục Ngôn. Qua vài ngày nữa sẽ là ngày hai người họ thực hiện ước hẹn 3 năm. Ước hẹn 3 năm? Không đúng, nguyên nhân cụ thể thì sao? Nguyên nhân cụ thể ta cũng chỉ nghe đại khái mà thôi. Hình như là vì phụ thân của thánh nữ Tân Nhan và phụ thân của Lạc Ngôn đều là tộc trưởng của một tiểu gia tộc. Tộc trưởng, sau đó phụ thân của Tân Nhan từng gặp phải ngoài ý muốn, kết quả được đối phương cứu một mạng. Để cảm tạ đối phương, vì thế quyết định gả thánh nữ Tân Nhan cho con trai của đối phương. Nhưng về sau tu sáu của Lạc Ngôn đột nhiên đình trệ không tiến, lại càng trở thành phế vật số 1 ở nơi bọn họ. Bị vô số người chế nhạo, gặp phải biến cố này, mặc cho là ai đến cũng đều không muốn. Cuối cùng hai bên lập ra một ước định. 3 năm sau quyết đấu trên lôi đài, bên chiến thắng có thể đơn phương đưa ra việc xé bỏ hôn ước. Nhưng có lẽ Lạc Nguyên vốn là người mang thiên mệnh. Trong đường cùng mà gặp được đường không sống. Lâu sau khi lập ra ước định, lên nghịch thiên quật khởi, lại còn trở thành thánh tử Tân Tấn của Quy Nghi Tông. Câu duyên như vậy, chẳng lẽ là khí vận chi tử của thế giới này? Thú vị, xem ra mục đích của trạm đầu tiên đã rất rõ ràng rồi. Lạc Hà Kiếm Tông, Vô Tận Ngang Thiên, đến đây bái kiến thân tử của Quy Nguyên Thành Đế. Lạc Hà Kiếm Tông, bọn họ sao lại tới đây? Người xác định kiếm đạo thiên phú của thần tử thuộc Quy Nguyên Thành Đế không mạnh sao? Ta từng đích thân lĩnh giáo trận chiến của ngài. Đại nhân còn xin hãy tin ta. Nhưng muốn xem thử thiên phú kiếm đạo của thần tử này, lẽ nào còn có thể mạnh hơn cả 4 kiếm tử sao? Kiếm Tông, ngươi đến Quy Nguyên Thánh Địa của ta, rốt cuộc là vì chuyện gì? Luận chiến. Khai Hà, vi sư đối đãi với ngươi không tệ. Ngươi đối xử với 6 sư như vậy sao? Sư phụ, không đúng. Bây giờ chúng ta vô danh vô phận. Lão già, ta biết trước đó ngươi đối với ta không tệ, nhưng lúc ta bị tên khốn Tô Trường Thanh đánh bại, ngươi vậy mà cũng tới đánh ta. Ngươi cho rằng ngươi là sư phụ ta thì ghê gớm lắm sao? Hiện giờ ta sớm đã không còn là thánh tử của Quy Nguyên Thánh Địa nữa. Hiện giờ ta đã bái nhập Lạc Hà Kiếm Tông. Nghiệt đồ anh. Hôm nay ta sẽ vì tông môn mà trừ hại. Lão tổ của Kiếm Tông, Khai Thiên Kiếm Tôn. Trường ca thần tử, Thiên Diệu Thiên, đặc biệt tới lĩnh giáo, còn xin chỉ giáo. Kiểm tra thấy nhiệm vụ lựa chọn mới. Lựa chọn 1, từ chối đối phương, quay về tu luyện. Phần thưởng, thần quy thuẫn giáp. Lựa chọn 2, đánh bại đối phương. Phần thưởng, trảm đạo tuyệt. Một kiếm định thắng bại, thế nào? Ngươi và ta cùng lên, đến đi, một trận quyết chiến. Hỏa Tước, chuyện của đám tiểu bối, cứ để bọn họ tự mình giải quyết là được. Thần tử, hy vọng ngươi đừng làm ta thất vọng. Không tệ, kiếm ý chí đồ nên là như vậy. Vô Cực Ngạo Thiên cũng sắp bắt đầu bộc phát rồi sao? Ta cảm thấy máu huyết trong người ta lúc này đang sôi trào. Trận chiến đỉnh phong này cuối cùng cũng sắp bắt đầu rồi sao? Vô Cực Ngạo Thiên, chuẩn bị xong chưa? Cơ hội. Thân tử của Nhiên lợi hại. Một thân thiên phú kiếm đạo, như kiếm tiên tại đây. Ngạo Thiên cam bái hạ phong. Không phải chứ huynh đệ, ta ngay cả đại chiêu cũng chuẩn bị xong rồi. Ngươi lại nói với ta là không đánh nữa. Ngươi như vậy làm ta rất ngượng ngùng đấy. Vậy là không đánh nữa sao? Đáng chết anh. Vừa rồi ta rốt cuộc vẫn luôn mong chờ cái gì chứ? Ngươi chẳng phải tên là Vô Cực Ngạo Thiên sao? Ngạo Thiên chẳng phải nên cuồng ngạo vô cùng sao? Ngươi như vậy là sao? Vô cực không Ngạo Thiên. Đây là cái tên được đặt tùy tiện. Bởi vì trước kia ta vẫn luôn rất cẩn thận dè dặt. Sư phụ muốn thông qua cái tên này để thay đổi tính cách của ta. Hơn nữa vừa rồi ta cũng phát hiện ra, ta tên là Ngạo Thiên,
Chứ đâu phải đồ ngốc. Đánh không lại ngươi thì tại sao ta phải đánh? Vậy ngươi tới đây làm gì? Chính là tên này, chẳng phải là người của thánh địa các ngươi sao? Vừa hay đưa tới, thuận tiện bái kiến thần tử trong truyền thuyết một chút. Kiếm tử, ngươi xem kiếm tông ta là nơi nào hả? Loại người phản bội tông môn như ngươi, kiếm tông ta cũng muốn sao? Nhưng chẳng phải rõ ràng ngươi đã đồng ý cho Minh Minh gia nhập kiếm tông sao? Nếu ngươi không phục, lão tả, ta xin trục xuất Vương Khai Hà khỏi tông môn. Chuẩn, kẻ có thể dễ dàng vứt bỏ tông môn của mình, chắc chắn không phải thứ tốt lành gì. Nói phá cục, chi bằng chúng ta đổi đi. Ta có thể đem 9 vị kiếm tử của Lạc Hà kiếm tông ra, đổi với ngươi thân thể này. Ngươi nghĩ đẹp thật đấy. Ngươi cho dù lấy 100 kiếm tử ta cũng không đổi. Hay là thế này đi, ngươi ra giá đi. Lạc Hà kiếm tông ta toàn bộ đều chấp nhận. Ta nói lão già ngươi sao lại tuyệt tình như vậy? Đồ phế vật nhà ngươi. Hôm nay là mất mặt vệ sĩ rồi. Quay về sẽ sắp xếp cho ngươi một bộ huấn luyện ma quỷ. Khai Thiên tiền bối đi thong thả. Trường ca tiểu hữu, sau này nhất định phải thường đến Lạc Hà kiếm tông của ta làm khách. Lão tổ, ta thương lượng với ngài một chuyện nhé. Chuyện gì? Trường ca, ngươi lại thiếu tài nguyên tu luyện sao? Ta muốn ra ngoài lịch luyện một phen. Lão tổ à, Trường ca chỉ là đi lịch luyện một chút mà thôi, không cần phải ức chế cả dung mạo của ta chứ. Ta đã phá sản rồi. Trường ca, sự ức chế của ngươi chính là sự ức chế của thánh địa. Không ai có thể can thiệp vào lựa chọn của ngươi, cho nên cứ yên tâm mạnh dạn mà đi đi. Ngoài ra, mấy lão già bọn ta cũng đã chuẩn bị cho ngươi chút đồ. Trong chiếc nhẫn không gian này chứa bí bảo, còn có vật hộ thân. Phía trên còn có mấy vị lão tổ bọn ta để lại một luồng thần niệm. Nếu như ngươi gặp nguy hiểm thì kích hoạt cấm chế trên nhẫn. Thứ này có thể giúp ngươi thoát khỏi nguy hiểm. Đa tạ chư vị lão tổ hậu ái. 5 ngày sau, ta sẽ khởi hành đi tới Phong Vân Thành. Tuy rằng luôn cảm thấy không phải lúc, nhưng thế giới này vốn là cá lớn nuốt cá bé, chưa từng trải qua máu tươi và giết chóc. Trường ca định nhiên không cách nào trấn áp một đời. Thần tử đại nhân, ngài sao lại tới đây? Ta biết 5 ngày sau ngươi sẽ tới Phong Vân Thành làm chút việc. Vừa hay ta cũng sắp xuất phát lịch luyện, liền quyết định lấy nơi đó làm trận đầu tiên của ta. Ngươi thấy thế nào? Thần tử đại nhân muốn đồng hành cùng Tâm Viêm sao? Tâm Viêm vinh hạnh vô cùng. Trường ca, ngày mai ngươi sẽ khởi hành đến Phong Vân Thành thuộc Thiên Hà giới rồi. Đây là phi chu ta đã chuẩn bị xong cho ngươi. Đến lúc đó, ngươi có thể ngồi chiếc phi chu này mà đi tới. Vâng. Trong chiếc nhẫn không gian trước đó đưa cho ngươi có một số tin tức liên quan đến Thiên Hà giới. Tin tức, nơi đó cũng có thế lực phụ thuộc của Quy Nguyên Thánh Địa ta. Nếu như ngươi gặp phiền phức, có thể đến tìm bọn họ. Còn nữa, gần đây Thiên Hà giới không yên ổn. Mọi việc lấy an toàn của bản thân làm trọng. Ta cảm nhận được tu 6 của ngươi đã đạt tới cực hạn tử phù rồi. Vừa hay đột phá ngay trên đường tới Thiên Hà giới đi. Trường ca đang có ý này. An nguy của thần tử liền giao cho ngươi đó. Cho dù ngươi chết rồi, cũng không thể để hắn chịu chút tổn thương nào. Hiểu chưa? Khiêm tốn lĩnh mệnh. Hy vọng đám lão gia hỏa kia có thể thành thật một chút. Nếu như bọn chúng già mà không đứng đắn còn ngấm ngầm hạ thủ, vậy thì Bắc Minh đạo vực này cũng không cần tồn tại nữa. Ta còn tưởng có thể thưởng thức một trận chiến thiên kiêu chứ. Không ngờ lại thành ra đi xem biến mặt. Ngươi hiểu cái gì? Cái này gọi là kẻ thức thời mới là tuấn kiệt. Nói ra thì lần này ngươi tới Quy Nguyên Thánh Địa, không phải là muốn tìm Tô Trường ca hỏi chuyện sao? Sao lại đổi ý rồi? Khoảnh khắc ta đến gần Thánh Địa, đã ngửi thấy một luồng khí tức nguy hiểm. Chị em trong Thánh Địa này có người vẫn luôn quan sát ta. Trong tình huống này, mạo muội tới gần Tô Trường ca, hỏi về vấn đề của 4 thanh kiếm rõ ràng là không thích hợp. Hơn nữa dù sao hắn cũng sắp kích phát lịch luyện rồi. Đến lúc đó lại hỏi một lần nữa.
Ngươi cảm thấy kiếm hư có phát hiện huyết hoàng bên cạnh là giả hay không? Nếu kiếm hư ngay cả điều này cũng không phát hiện ra, vậy thì cũng không có gì cần tồn tại nữa. Nữ nhân kia lợi dụng thủ đoạn thời không, đem 4 người kiếm hư từ tương lai xa xôi truyền tống tới đây, hơn nữa còn phân bố ở 4 vị trí hoàn toàn khác nhau. Rốt cuộc là muốn làm gì? Quản nhiều như vậy làm gì? Bọn chúng chỉ cần không ảnh hưởng đến lộ tuyến trưởng thành của Tô Trường Ca là được. Đi thôi, chúng ta cũng đi Phong Vân Thành xem náo nhiệt. Lục Nham 2 năm trước gia nhập Quy Y Tông, thiên tư xuất chúng, lại còn mang trong mình huyết mạch thương long, một thân nhục thể, đào thương bất nhập, dựa vào thực lực cường đại, một lần hành động đánh tan đệ tử cùng thế hệ, trở thành thánh tử thứ 11 của Quy Y Tông. Ngươi có lòng tin đánh bại hắn không? Thân tử đại nhân xin cứ yên tâm, nếu đã tự có nắm chắc, vậy ta sẽ về phòng trước để xung kích cuồng vọng kính. Tuy đã xảy ra một chút khúc nhạc đẹp, có điều cung hỉ túc chủ vẫn nhận được phần thưởng của hệ thống. Trần Đạo Kiệt, tiên pháp do sư phụ truyền lại, từng là truyền thừa kiếm đạo của Thiên Khoa Tiên Vực, bị thất lạc trong đại chiến viễn cổ, tu luyện đến cực hạn, chém diệt vạn cổ, chém diệt bất trầm, di lợi vô song. Ngôn ca ca, đến lúc đó huynh thắng tỷ thí rồi, chúng ta cùng nhau đi du sơn ngoạn thủy được không? Đương nhiên, đến lúc đó đánh bại người kia, hai chúng ta sẽ đính hôn. Dù sao ta có thể bước lên tinh tế thánh tử của Quy Dực Tông, cũng không thể thiếu sự giúp đỡ của ngươi. Thiếu chủ hiện nay tu 6 đã là cảnh giới tử phủ. Lạc gia ta quật khởi đã ở ngay trước mắt. Hiện giờ thiếu chủ còn có Khinh Vu Thánh Nữ tương trợ, lại càng như Hồng Thiên Ý. Tin rằng Lạc gia ta chẳng cần bao lâu nữa, thậm chí có thể trở thành thế lực đỉnh cấp của Thiên Hòa giới. Thiếu chủ, Vân Tâm Viêm đã trở về. Nghe nói bên cạnh hắn còn có một vị đại nhân trẻ tuổi, thân phận cực kỳ khủng bố, ngay cả Vân Tâm Viêm cũng tỏ ra rất cung kính với người đó. Đại nhân trẻ tuổi? Không sao, nghĩ hẳn cũng chỉ là một thánh tử mà thôi. Tình Vũ, ngươi có biết Quy Nguyên Thánh Địa này có xuất hiện nhân vật lớn trẻ tuổi nào không? Thật ra ta cũng không để ý lắm. Hơn nữa phía Quy Nguyên Thánh Địa cũng không truyền ra chuyện gì kỳ quái. Nhưng Lạc Ngôn ca ca, nội tình của Quy Nguyên Thánh Địa thật ra là thần bí nhất. Mấy ngàn năm qua, bọn họ chưa từng ở trước mặt thế nhân phô bày thực lực của mình. Nếu có thể, chúng ta tốt nhất vẫn đừng đắc tội. Thần bí nhất? Vậy thì thế nào? Dựa vào thiên phú của ta, chẳng cần bao lâu nữa, thậm chí có thể trở thành tồn tại đỉnh tiêm của Bắc Minh Đạo. Chỉ là Quy Nguyên Thánh Địa, thật nực cười. Đi thôi, Khánh Vũ, chúng ta đi Vân gia thực hiện ước hẹn. Tinh Viêm, ngươi và phụ thân mình đã lâu không gặp, các ngươi cứ trò chuyện cho tốt, ta đi dạo tùy tiện một chút. Tính thời gian, đứa con khí vận tên là Lạc Ngôn kia chắc là sắp tìm đến cửa rồi. Vân gia Vân Tinh Viêm có ở đó không? Ta đến đây thực hiện ước hẹn. Cho hay tới rồi. Vân gia Vân Tinh Viêm có ở đó không? Ta đến đây thực hiện ước hẹn. Xem ra vị này chính là cái gọi là đại nhân trẻ tuổi mà ngươi đi theo đó. Khi trước cao cao tại thượng với ta, thậm chí chưa từng nhìn thẳng ta lấy một lần, giờ lại thành món đồ chơi của kẻ khác. Đúng là nực cười. Đông Nguyệt, miệng lưỡi ngươi sạch sẽ một chút. Thân tử đại nhân chỉ là có ân với ta, sao cho phép ngươi vu khống như vậy? Vân Tinh Viêm, sự việc đã đến nước này, ngươi còn lôi ra một thần tử tự hư vô lự để sỉ nhục ta sao? Ngươi đây là xem thường ta sao? Không cần bày mấy trò vặt vãnh này, chúng ta trực tiếp đến chiến, đừng chần chừ nữa.